Mình tô màu cho bông hoa này nhé. Đầu tiên mình sẽ dùng màu hồng. Cam. Và màu xanh nhọn chuối. Các bạn thân mến, vậy là mình đã tô màu xong cho bông hoa cúc, bông hoa màu xanh. Các bạn đừng quên like video và đăng ký kênh cho mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.